Em dạ còn thở được chị. Con thở là con gỡ, con thở đấy. Con thở là con nặng, con nặng nha. Rồi Maria nói gì em không đọc nổi nha. Ai gọi chị nghe thôi. Chết dễ sợ. Tắt đi anh, tắt đi anh. Chị Linh chào anh em. Hello chị Linh.